Xin chào tất cả các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của mình. Bài hướng dẫn hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau đi móc một chiếc mũ móc khóa như thế này. Chúng ta cùng đến với phần nguyên liệu nhé. Về phần nguyên liệu, màu chủ đạo của chiếc mũ mình sẽ sử dụng màu vàng. Và hai màu này mình sẽ dùng để làm hoa trang trí. Về kim móc, các bạn chuẩn bị giúp mình kim móc size 2.5 mm. Đầu tiên, các bạn gài giúp mình một vòng tròn mã thuật. Như thế này là chúng ta đã gài được một vòng tròn mã thuật. Các bạn móc vào vòng tròn mã thuật 8 mũi đơn. Sau đó chúng ta rút cái sợi dây này để khép lại vòng tròn. Chúng ta sử dụng một mũi trượt để kết lại vòng tròn. Chúng ta tiến hành trượt vào cái mũi đầu tiên của hàng, lấy len lên, đưa qua. Như vậy là chúng ta đã kết thúc hàng số 1. Ở hàng số 2, các bạn tiến hành lấy một bính và thực hiện 8 mũi tăng. Chúng ta bắt đầu thực hiện. Một mũi tăng là gồm 2 mũi đơn trong một chân. Một mũi đơn thứ hai cùng chân. Như vậy là chúng ta đã thực hiện được một mũi tăng. 7 mũi còn lại chúng ta thực hiện tương tự. Kết thúc hàng số 2, tổng số mũi của hàng số 2 là 16 mũi. Chúng ta cũng thực hiện một mũi trượt để kết lại hàng. Lấy một bính. Từ hàng số 3 đến hàng số 5, chúng ta thực hiện mỗi hàng gồm 16 mũi đơn. Có tổng là 3 hàng như vậy. Chúng ta thực hiện tương tự cho đến hết vòng số 5 nhé. Kết thúc hàng số 5, chúng ta đã thực hiện được xong phần chóp của cái mũ. Bây giờ chúng ta sẽ thực hiện tới phần vành mũ. Đầu tiên các bạn lên giúp mình 4 bính. Ở hàng số 6 này, các bạn thực hiện giúp mình 2 mũi kép đôi vào cùng một chân. Tổng số mũi của hàng số 6 này sẽ là 32 mũi. Chúng ta sẽ cùng nhau thực hiện. Để thực hiện mũi kép đôi, các bạn tiến hành lấy 2 vòng sợi qua kim. Sau đó chúng ta đưa kim vào, lấy sợi và lần lượt đưa kim qua 2 lần sợi. 1 2 3. Tổng tất cả chúng ta có 3 lần sợi. Tương tự. Như vậy là chúng ta đã thực hiện được một chân. Các chân còn lại thực hiện tương tự.
bạn thực hiện tương tự đến hết vòng. Sau khi thực hiện xong hàng số 6, chúng ta sẽ thực hiện một mũi trượt để chốt lại hàng. Số 7 cũng là hàng cuối cùng. Chúng ta sẽ tạo cái viền cho vành mũ. Các bạn thực hiện như sau. Chúng ta lên một bính, thực hiện một mũi trượt vào chân tiếp theo, lên một bính, thực hiện mũi trượt vào chân tiếp theo, lên một bính, thực hiện một mũi trượt vào chân tiếp theo. Các bạn thực hiện tương tự đến hết vòng. Sau khi thực hiện đến hết vòng, chúng ta tiến hành kéo sợi chốt hàng. Dùng kim khâu len để giấu sợi len thừa. Như vậy là chúng ta đã kết thúc phần mũ. Bây giờ chúng ta sẽ làm hoa trang trí. Đầu tiên, các bạn gài giúp mình một vòng tròn mã thuật. Sau đó móc vào vòng tròn mã thuật 5 mũi đơn. Chúng ta rút sợi, thực hiện một mũi trượt để chốt lại hàng. Kéo lên chốt sợi, kim khâu len để giấu sợi len thừa. Hoa số 2 thực hiện tương tự. Như vậy là chúng ta đã hoàn thành. Bài hướng dẫn của mình đến đây là hết rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào các bạn.